Chào mừng các bạn quay lại kênh của Hà. Hôm nay, chúng ta cùng xem bộ phim kể về hành trình lừa tình của một cô gái hoang tưởng. Cô là nỗi hãi hùng của những người đàn ông nhưng luôn bị ám ảnh rằng cô mới chính là nạn nhân của họ. Đàn ông lớn rồi nhưng thấy cô thì bỗng hóa trẻ con dễ bị lừa. Lúc con tim lên tiếng là lý trí biếng bay. Thế là anh người yêu sau cứ thế giúp cô gái xử đẹp anh người yêu trước đó. Jim là một nhân viên môi giới chứng khoán ở phía bờ Tây nước Mỹ. Anh đang chán cơm thèm phở, hôn nhân đang đứng bên bờ vực phá sản. Jim đã có một cậu con trai với vợ mình. Hôm nay là ngày cuối hai vợ chồng ở với nhau. Anh định bụng mang vợ trả về nơi sản xuất. Vì thế, anh cùng con trai đi ăn bữa cuối. Jim đến công sở với khuôn mặt bơ phờ và tác phong uể oải. Đồng nghiệp thân thiết biết rõ mối quan hệ vợ chồng cơm không lành, canh không ngọt của anh. Đã quăng cho gã trai hai cái bà con sâu, rồi khuyên anh nên đi đâu vui vẻ một chút. Điều này an ủi Jim phần nào, anh tin rằng nữ thần tình yêu sẽ lại sớm ghé thăm anh lần nữa. Biết đâu đấy là tối nay cũng nên. Dù có phong cách bảo thủ nhưng Ellie vẫn dạng người vẻ đẹp trong mỗi bước đi. Jim ngay lập tức bị mê hoặc khi anh nhìn cô ấy. Một cô gái đầy vẻ mê hoặc. Điều này thôi thúc anh vô thức đi theo cô ấy đến một cửa hàng bán đồ lót gần đó. Sau đó, Jim nhìn chăm chăm vào phòng thử đồ một cách thèm thuồng. Ellie đã chọn được bộ đồ ưng ý và bước ra từ phòng thay đồ. Anh ta nhìn cô chăm chăm đến mức máu mũi phun trào. Cuối cùng, nhân viên bán hàng đã nhìn thấy Jim. Họ vẫy tay yêu cầu anh ra ngoài. Không lâu sau, Ellie mua quần áo mới và đi ra ngoài. Một người đàn ông có râu đã nhận ra cô khi cô đến gần, có vẻ như anh biết cô. Anh ta động tay động chân với cô khiến Ellie hoảng sợ. Cô gái mở to đôi mắt nhìn Jim cầu cứu. Cô nhanh tay để lại một tin nhắn ngay bức tường bên cạnh trước khi bị người đàn ông râu ria kia kéo đi mất hút. Jim nhận được ghi chú cô gái để lại ghi rõ hai chữ, cứu tôi. Anh ta mạnh dạn gọi điện cho Ellie vì lúc này, anh không còn tâm trạng nào mà làm việc nữa. Đầu dây bên kia là giọng nũng nịu của một cô gái. Cô hẹn gặp anh chàng dễ dãi ở một bến tàu. Jim đã không đến văn phòng sau khi cúp điện thoại. Thay vào đó, anh ta đi thẳng đến bến tàu sau lời mời của cô gái mới gặp. Nữ thần trong giấc mơ của Jim xuất hiện từ xa. Cô ấy có mái tóc dài màu vàng như rong biển và đang mặc một chiếc váy ôm sát thân hình xinh đẹp. Điều ấn tượng nhất đối với anh là giọng nói như mật ngọt cất lên từ cái miệng quả anh đào. Điều này làm cho đôi chân của Jim mềm nhũn. Anh bắt đầu mơ mộng muốn chui ngay vào chiếc váy xinh đẹp này. Ellie nói với Jim rằng mẹ cô bị bệnh tâm thần. Anh dâu kia chính là bác sĩ chữa trị cho mẹ cô. Hắn ta khống chế và lợi dụng cô rất nhiều. Anh dâu ép Ellie làm nhiều điều trái ý mình bằng cách đe dọa tính mạng của mẹ cô. Thế thì em hãy gọi cảnh sát đi. Cảm thấy anh chàng mới gặp khá là nhàm chán, cô gái quay lưng bỏ đi. Vì không biết phải làm gì khác, Jim quay trở lại văn phòng với trái tim tan vỡ. Gã đồng nghiệp lắm mồm lại mách lèo sếp về tác phong làm việc đi muộn, về sớm của anh. Hắn xúi giục ông chủ sa thải Jim nhưng rốt cục anh chỉ phải nhận cảnh cáo. Một vài hôm sau, cô gái lại gọi cho anh, hẹn gặp lần 2. Quyết tâm thu phục cô gái, Jim làm mọi cách để lấy lòng cô. Anh nghe theo mọi yêu cầu của cô gái, miễn là nữ thần của anh hài lòng. Ellie muốn có một người con trai khỏe mạnh, cơ bắp thực sự có thể cứu cô khỏi hoàn cảnh hiện tại. Nghe đến đây, Jim khoe khoang về cơ bụng 8 múi của mình và hứa sẽ bằng mọi cách để bảo vệ cô gái. Vì bản tính dễ xúc động của mình, cứ cảm là sẽ muốn xúc ngay, Ellie đã đưa anh đến một nơi bí mật để tâm sự mỏng. Đây là nơi Jim có thể nhìn thấy bên trong phòng thay đồ của những phụ nữ. Xem qua cái cửa kính này, Jim không chịu nổi nữa rồi, anh cũng muốn như Ti tự tay đâm hũ mắm thái của cô nàng mới gặp. Hương vị trong phòng thử đồ này khiến anh không thể nào quên. Sau khi cả hai thiết lập mối quan hệ, Ellie mò đến công ty nơi Jim làm việc. Nhìn thấy cô gái xinh đẹp, anh đồng nghiệp của Jim đã để mắt đến cô. Bắt chuyện cô gái xong, anh ngã ngửa cho rằng đúng thật là hoa nhài cắm bãi phân châu khi Ellie lại chính là bạn gái của Jim. Không thèm để ý đến những lời khích điều của đối phương, Jim sớm rời đi với vòng tay ôm chặt người đẹp. Kể từ khi giao lưu ở phòng thử đồ, cặp đôi có thể nán lại bất cứ nơi nào họ muốn. Khi trận chiến kết thúc, Jim phát hiện trên người Ellie có những vết sẹo. Anh đoán rằng những dấu vết đó là do anh dâu ria kia gây ra cho bạn gái mình. Khi đang thời kỳ mật ngọt, lời nói của Ellie chính là mệnh lệnh. Jim sẵn sàng ra tay choảng anh dâu khi anh léng phéng muốn lại gần cô gái. Jim đã mở mắt vì yêu nên không thể nhận ra được âm mưu của cái lò xinh đẹp này. Tan sở, cô gái lại khoát bộ mặt hiền như con nai. Cô nhẹ nhàng chăm sóc Jim chu đáo như một người vợ chuẩn mực. Jim ảo tưởng rằng cô ấy chính là người phụ nữ của đời mình. Cả hai chui vào cái cũi dài 2 mét, rộng 1m6 để sinh hoạt nội bộ. Những rắc rối bắt đầu kéo đến. Đầu tiên là những tin nhắn cảnh báo đến từ anh dâu kia ngập trong hộp thư thoại của điện thoại. Tiếp theo là một vụ tai nạn có chủ ý đã nhắm vào Jim khi anh đang ở bãi đỗ xa công ty. Một chiếc ô tô màu đen đang phi nước đại về phía anh ta. Jim nhanh chân né sang một bên thành công bảo vệ mạng sống. Anh gọi cho cảnh sát nhưng họ chỉ cho rằng đó là một vụ va chạm tình cờ nên kết thúc sớm việc điều tra. Jim vẫn cảm thấy bất an trong lòng. Một người bạn đã tặng anh một khẩu súng lục để phòng thân. Lúc này, Jim bắt đầu nhận ra cô bạn gái mới có điều gì đó mờ ám. Vẻ đẹp của Ellie đi kèm với một cái giá. Cô ấy được trời phú cho một khuôn mặt và một thân hình đẹp, nhưng lại mắc chứng rối loạn tâm thần hoang tưởng.
Tất cả những người bạn trai cũ của cô ấy đều biến mất một cách kỳ lạ. Lúc này, Jim là người mới, đang đắm chìm trong hạnh phúc. Khi anh đi làm về, lại có người nhắm bắn vào anh khiến anh xón cả da quần. Lại thằng dâu kia chứ chẳng ai khác. Jim nghĩ, anh báo với cảnh sát, có người tấn công, bắt giữ bạn gái anh. Khi cảnh sát đến lại thấy Enly thông thả đi tập thể dục về. Jim kể với cảnh sát những việc xảy ra gần đây. Sau khi điều tra, cảnh sát kết luận anh dâu chả có liên quan gì cả. Enly lúc này bắt đầu lộ bộ mặt thật, cô khóc lóc nỉ non với Jim nhờ anh giúp mình xử lý anh dâu ria cho đời cô bớt khổ. Anh ta quấy rầy em, anh hãy giúp em. Jim nổi cơn thịnh nộ cầm súng đến gặp anh kia. May mắn là chưa kịp ra tay thì anh kia đã nói rõ mọi chuyện cho Jim được biết. Thì ra, Ellie bị cha nuôi bắt nạt từ nhỏ, cô không chịu đựng được điều này nên chuyển sang chứng rối loạn hoang tưởng. Mẹ cô thật ra đã mất khi cô ấy 9 tuổi chứ không phải đang nằm trong bệnh viện tâm thần như cô ấy nói. Nghe hết những gì anh kia nói, Jim vẫn không thể tin vào tai mình. Bỗng một tiếng súng vang lên, anh dâu ngã lăn quay ra đất. Jim cố gắng tìm khẩu súng của mình nhưng nó đã không cánh mà bay. Lẽ nào viên đạn đang cắm vào người anh dâu lại được bắn từ súng của Jim? Đen rồi. Ellie lúc này lừa Jim rằng cô đang bị bắt cóc, hẹn anh đến địa điểm hoang vắng. Lo lắng cho sự an toàn của bạn gái mình, anh lao ngay đến đó không kịp dùng có để suy nghĩ. Lúc này, anh đồng nghiệp giảo mồm ở cơ quan xuất hiện. Hai bên vật lộn nhau một hồi, anh kia không chịu nổi thân hình tắm múi của Jim nên đành phải khai thật rằng anh ta đang hẹn hò cùng Ellie. Chính cô ấy đã xúi giục anh ta ám sát Jim. Hóa ra lâu nay chỉ là một cái bẫy. Vì bệnh tâm thần, cô ấy mắc chứng hoang tưởng bị ngược đãi. Vì vậy, cô ta muốn sử dụng bàn tay của người đàn ông tiếp theo để thoát khỏi những người bạn trai trước đây của mình. Jim đã gọi cảnh sát trước khi cô ấy kịp ra tay với anh. Trước khi vào xe cảnh sát, Ellie đã kịp câu dẫn một người cảnh sát khác. Vì vậy, mọi chuyện sắp tới không biết có ổn không nữa. Hay trại giam lại sắp có một vụ ám sát ẩu đả mới vì bà điên này cũng nên. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những tóm tắt phim sau. Nếu các bạn thấy phim hay hãy đăng ký để tiếp tục xem những phim như vậy nữa nhé. Cảm ơn các bạn.